Kính thưa quý vị, cùng với căn bệnh Covid-19 đang lưu hành thì có một căn bệnh khác cũng không kém phần nguy hiểm, đó là bệnh sốt xuất huyết. Vậy bệnh sốt xuất huyết là gì? Các triệu chứng và cách phòng chống ra sao? Hôm nay chúng tôi mời quý vị lắng nghe phần trình bày của bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang sẽ trình bày cho chúng ta những hiểu biết khái quát về căn bệnh nguy hiểm này. Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Nguyên, xin chào tất cả quý vị. Dạ, thưa bác sĩ, hiện nay thì thời tiết đã bắt đầu vào mùa mưa, cũng là lúc căn bệnh sốt xuất huyết bắt đầu bùng phát. Vậy bệnh sốt xuất huyết là gì ạ, thưa bác sĩ? Thưa Ngọc Nguyên, thưa tất cả quý vị, thì như chúng ta đã biết là bệnh sốt xuất huyết là một cái bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus đen gây ra, với các cái triệu chứng chính là sốt và xuất huyết, giống như cái tên gọi của nó. Bệnh này thì nó được lây truyền từ người bệnh qua người lành qua cái vật trung gian là muỗi vằn, hay còn gọi là muỗi Aedes aegypti. Đây là một cái loại muỗi mà nó có khả năng nó truyền virus từ cái người mang mầm bệnh, nó truyền qua người lành qua các cái vết chích của muỗi đốt. Thì cái thời gian ủ bệnh nó khoảng 4 tới 5 ngày sau khi mà nó nhiễm bệnh. Và bệnh sốt xuất huyết này thì không những là xảy ra ở trẻ em mà còn xảy ra ở tất cả mọi lứa tuổi khác nhau. Tuy nhiên là ở cái lứa tuổi trẻ em thì cái khả năng bị nhiễm bệnh nhiều hơn là người lớn, cũng như là bệnh nó có thể diễn biến nặng hơn là người lớn, thưa Ngọc Quyên. Dạ, vậy thì thưa bác sĩ, tại sao sốt xuất huyết lại thường chỉ xảy ra vào mùa mưa ạ? Thưa Ngọc Quyên và thưa tất cả quý vị, như quý vị đã biết thì sốt xuất huyết là một cái bệnh truyền nhiễm do cái virus đen nó gây ra, mà virus này thì lại được truyền từ người bệnh qua người lành qua cái muỗi vằn. Mà cái muỗi vằn thì thường là nó sẽ phát triển rất là rầm rộ vào những cái thời tiết mà khi mà nó bắt đầu nó vào mùa mưa, đầu mùa mưa thì cái thời tiết ẩm thấp, rồi các cái nước mưa nó lắng đọng ở ao tù cũng như là các cái vật dụng sinh hoạt, nó là cái môi trường thuận lợi để cho muỗi nó phát triển. Và cũng chính vì muỗi nó phát triển cho nên là nó lại là cái vật trung gian, nó làm cho cái bệnh bùng phát lên và có thể là nó trở thành những cái ổ dịch rất là lớn, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Vậy thì các triệu chứng chính của bệnh sốt xuất huyết là gì ạ? Thưa Ngọc Quyên và thưa tất cả quý vị, như quý vị biết thì cái bệnh sốt xuất huyết này thì thường là nó phải khởi phát rất là đột ngột và nó rất là mau. Nó gọi là bệnh truyền nhiễm cấp tính mà, thì nó thường là nó diễn biến qua 3 giai đoạn: giai đoạn sốt, giai đoạn nguy hiểm và cái giai đoạn hồi phục, Ngọc Quyên. Và việc mà mình phát hiện sớm và hiểu rõ ràng những cái diễn biến lâm sàng của bệnh thì nó cũng giúp cho chúng ta chẩn đoán sớm và điều trị kịp thời, nhằm cứu sống được bệnh nhân cũng như là tránh được những cái tác hại do bệnh gây ra. Thì cái triệu chứng lâm sàng thì nó có gồm 3 giai đoạn. Giai đoạn sốt thì thường là sốt cao đột ngột liên tục, đột ngột là sốt cao 39, 40, 41 độ, Ngọc Quyên. Chứ không có như các cái bệnh khác, sốt siêu vi hay là sốt do Covid thì nó sốt từ từ và nó không có sốt cao đột ngột như vậy. Ngoài cái sốt đột ngột và sốt rất là cao như vậy thì người bệnh cảm thấy là nhức đầu, nhức hai cái hốc mắt và chán ăn, buồn nôn, rồi da niêm mạc của cái người bệnh nó sung huyết, nó đỏ lên, nó đau cơ khớp, đau các cái vai gáy, rồi nhức đầu, nhức đằng sau hốc mắt. Và ngoài ra thì khi mà mình đi tới khám thì mình dùng cái nghiệm pháp dây thắt, thì khi mà mình có một cái ga rô mình thắt ở bên trên cái cánh tay này thì mình sẽ thấy là nó nổi lên rất là nhiều các cái dấu chấm xuất huyết, và thường là nó có những cái chấm xuất huyết ở dưới da, có thể là nó nặng hơn thì nó có thể gây chảy máu cam, máu răng, Ngọc Quyên. Yeah. Đó là giai đoạn đầu. Còn giai đoạn nguy hiểm thì thường là nó vào ngày thứ 3 tới thứ 7 của bệnh. Thì qua được khoảng từ ngày thứ 3 tới ngày thứ 7 của bệnh thì bệnh nhân đột ngột là không có sốt nữa, hoặc là sốt nó giảm rất là nhanh, và chân tay người bệnh thì lạnh, nhớp nháp mồ hôi, và nó nhợt nhạt, nó ẩm thấp lắm, và người bệnh thì lừ đừ, có thể đau bụng, đau hạ sườn phải, rồi vật vã ly bì, rồi cũng có thể là người bệnh nôn ói, rồi đặc biệt là tiểu rất là ít đối với cái giai đoạn nguy hiểm này. Và nó có những cái chấm xuất huyết dưới da, hoặc là nó có những cái mảng xuất huyết
có thể là mình bị nôn ói ra máu, hoặc là có thể chảy máu cam, máu mũi. Đứng trước cái tình trạng như vậy thì ngay lập tức chúng ta phải cho người bệnh nhập viện để được các bác sĩ người ta điều trị kịp thời. Tới cái giai đoạn thứ ba là cái giai đoạn hồi phục, Ngọc Quyên. Thì cái giai đoạn hồi phục này thường là vào ngày thứ 7 tới thứ 10 của bệnh. Thì sau khi mà cơ thể mình nó đã trải qua được những cái giai đoạn trước rồi đó, thì đến ngày thứ 7 của bệnh trở đi thì cơ thể nó hết sốt, nó khỏe khoắn hơn, người bệnh cảm thấy dễ chịu hơn, ăn được, ngủ được, rồi lúc đó thì cơ thể người ta tiểu nhiều hơn là những cái lúc mà giai đoạn đầu. Và cái giai đoạn hồi phục này thì nó có thể mình thấy là người bệnh người ta phát ban lên, thì mình rất là dễ nhầm với những cái trường hợp mà sốt phát ban, Ngọc Quyên, hoặc là sởi chẳng hạn. Thì cái giai đoạn này thì nó đã là cái giai đoạn hồi phục rồi. Dạ, vậy thì làm cách nào để mà phòng chống được bệnh sốt xuất huyết hả? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị, thì cái bệnh sốt xuất huyết này chủ yếu là nó được lây truyền qua cái con muỗi vằn, muỗi hay là còn gọi là Aedes aegypti, nó truyền bệnh từ người bệnh qua người lành. Thì do nó là cái vật trung gian thì mình làm sao mình phải tiêu diệt được hết cái muỗi này đi, thì mình sẽ ngăn ngừa được cái sự lây truyền của bệnh. Thì thứ nhất là mình phải vệ sinh, ăn mặc sạch sẽ gọn gàng, môi trường của mình ở đó được thông thoáng, rồi phá qua những cái bụi rậm không cần thiết để cho tránh cái môi trường cho muỗi nó trú ẩn. Rồi mình thu gom những cái vật dụng chung quanh như là cái miệng chén bể, hay là các cái vỏ xe, hay là bất cứ những vật dụng gì mà nó có thể ứ đọng nước mưa được, thì nó là cái môi trường để cho bọ gậy cũng như loang quăng nó phát triển, thì nó sẽ sinh ra cái muỗi vằn đó. Rồi mình khai thông các cái cống rãnh ở chung quanh nhà mình, và đặc biệt nữa là mình phải ngủ màn để mà mình tránh cái muỗi đốt, Ngọc Quyên. Rồi hoặc là mình có thể xua muỗi bằng các cái biện pháp khác như là nhang muỗi, hoặc là dùng vợt, hoặc là dùng thuốc để mình diệt muỗi. Rồi mình dùng các cái loại rèm để mình che chắn ở cửa nhà mình để cho tránh nó muỗi đốt vô. Mình ngoài ra thì mình có thể là mặc áo dài tay để mà mình tránh những cái muỗi đốt. Rồi mình những cái biện pháp khác như là ăn uống hợp vệ sinh, rồi đủ chất dinh dưỡng. Và khi mà có một người trong gia đình mình bị sốt thì mình nên theo dõi sát những cái triệu chứng như tôi vừa trình bày ở trên, để mà mình có những cái biện pháp ngăn chặn và mình xử lý kịp thời, Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ ạ. Cũng xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình và truyền bá những kiến thức y học cơ bản của phòng khám Thành Trị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và lắng nghe. Xin kính chào tạm biệt. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị.